đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. La Vân Hy nhận cái kết đắng khi cố tăng cân để chiều lòng fan. Trường Nguyệt Tẩn Minh của Bạch Lộc mở điểm đao bần thấp nhưng ăn đứt Dương Tử, địch lệ nhiệt 3. Có thông tin La Vân Hy phải gánh chịu hậu quả sau khi cố gắng cải thiện thể trạng. La Vân Hy được mệnh danh là hình mẫu cổ trang tiêu chuẩn của phái nam tại Cbiz. Nhiều tạo hình của nam diễn viên đã được Cnet phong thần vì quá xinh đẹp. Sau hương mật tựa khói sương hay nửa là đường mật, nửa là đau thương, La Vân Hy đang gây sốt trong Trường Nguyệt Tẩn Minh, đóng cùng Bạch Lộc. Trong lần trở lại này, La Vân Hy nhận nhiều ý kiến trái chiều vì quá gầy, có thông tin nam diễn viên đang cố gắng tăng cân bằng nhiều cách khác nhau. Trong Trường Nguyệt Tẩn Minh, La Vân Hy được khen ngợi hết lời vì diễn xuất biến hóa đa dạng. Truyền thông xứ Trung và khán giả đều đồng loạt thừa nhận nam diễn viên có sự trưởng thành rõ rệt về kỹ năng diễn xuất nếu so với các vai diễn trong quá khứ. Tuy nhiên, một điểm trừ lớn trong vai diễn mới của La Vân Hy được khán giả nhắn đến đó là dáng vẻ ốm yếu của nam diễn viên. Mặc dù, fan đã lên tiếng đính chính cho anh rằng sự ốm yếu này có liên quan đến quá khứ của nhân vật Đàm Đài Tẩn do anh đảm nhiệm. Tuy nhiên, không phải ai cũng hiểu cho nam diễn viên, có người còn chỉ trích anh không quản lý tốt thể trạng cơ thể. Để đáp sự lo lắng từ khán giả, La Vân Hy liên tục đăng tải lên trang cá nhân hình ảnh các bữa ăn trong ngày của mình. Có lần, anh còn chia sẻ rằng mình vừa ăn, vừa xem Trường Nguyệt Tẩn Minh, đặc biệt là còn hỏi fan về công thức nấu ăn. Bấy nhiêu thôi cũng đủ hiểu La Vân Hy chiều lòng fan như thế nào. Tuy nhiên, mới đây, cư dân mạng lại được phen nháo nhào khi nghe tin La Vân Hy gặp nhiều khó khăn khi cố tăng cân. Theo đó, một blogger đăng bài lên Weibo tiết lộ nam chính Trường Nguyệt Tẩn Minh đang cố gắng ăn thật nhiều để tăng cân. Anh ăn 5 bữa một ngày, đặt cả báo thức để ăn vào buổi tối. Tuy nhiên, nguồn tin cho biết La Vân Hy cứ ăn vào là nôn, điều này không tốt chút nào. Được biết, phía La Vân Hy chưa lên tiếng phản hồi về thông tin mà blogger chia sẻ, song khán giả đã để lại nhiều bình luận mang tính động viên nam diễn viên. Đa phần công chúng đều mong rằng La Vân Hy sẽ tăng cân thành công và không khiến sức khỏe của bản thân bị suy yếu. Đồng thời, netizen cũng mong mọi người đừng quá khắt khe với nam diễn viên, rất có thể, anh thuộc thể trạng khó tăng cân. Vừa lên sóng chưa lâu, Trường Nguyệt Tẩn Minh do Bạch Lộc và La Vân Hy đóng chính đã xô đổ hàng loạt kỷ lục. Bộ phim nhận về nhiều ý kiến trái chiều nhưng vẫn được đánh giá là một tác phẩm đáng xem trong năm 2023 này. Mới đây, bộ phim Trường Nguyệt Tẩn Minh đã chính thức mở điểm đao bần. Theo đó, Trường Nguyệt Tẩn Minh được chấm 6.2 điểm trên đao bần với gần 60.000 người tham gia đánh giá. Trong đó, chiếm nhiều nhất là 3 và 4 sao, lượng 1 và 5 sao ngang nhau. Chính vì vậy, dân tình đánh giá Trường Nguyệt Tẩn Minh là một bộ phim xem được chứ không quá xuất sắc. Bên cạnh đó, cũng có nhiều ý kiến cho rằng phim được chấm 6.2 điểm là cao hơn so với chất lượng ở 20 tập của phim. Trước câu chuyện Trường Nguyệt Tẩn Minh của La Vân Hy, Bạch Lộc mở bát đao bần với số điểm và lượt vote thấp thảm thương, khác xa hoàn toàn với những gì đã được marketing như phim bạo, lập kỷ lục về thời gian phá nhiệt độ trên nền tảng Youku. Netizen xứ Trung đã nhanh chóng làm ra một bài tổng hợp số lượt vote trên đao bần ngày đầu mở điểm của các bộ phim tiên hiệp, huyền huyễn, lên sóng gần đây. Góp mặt trong bài tổng hợp đều là những dự án đã quá đổi quen thuộc với khán giả, không chỉ khuấy đảo màn ảnh nhỏ tại thị trường đại lục mà còn rất phổ biến tại nước ngoài. Điển hình như Thương Lan Quyết, Trầm Vụng Hương Phai, Ngự Giao Ký. Vừa mở bát đao bần, Thương Lan Quyết đã được chấm 7/10 điểm với hơn 187.000 lượt vote. Đáng nói, Thương Lan Quyết dù không có sự góp mặt của đỉnh lưu, cũng chẳng được nhà sản xuất quảng bá quá mức rầm rộ. Bản thân nam chính Vương Hạc Đệ còn từng để lại ấn tượng xấu trong mắt khán giả vì dư âm của bộ Ngộ Long, lên sóng năm 2021. Thế nhưng, chỉ ít lâu sau khi trình làng, Thương Lan Quyết đã hoàn toàn chinh phục được khán giả nhờ tình tiết cài cắm hợp lý, hài hước, cùng diễn xuất lên tay, tương tác tự nhiên của Vương Hạc Đệ và Ngô Thư Hân. Dù nhận về nhiều ý kiến trái chiều, song khi đem so sánh với các bộ phim tiên hiệp của hai đỉnh lưu lượng đình đám Cbiz là Dương Tử và Địch Lệ Nhiệt 3, phim của Bạch Lộc vẫn cao hơn hẳn. Trước đó, dự án phim Ngự Giao Ký do nàng mỹ nữ Tân Cương và Nhậm Gia Luân đóng chính chỉ được chấm 5.8 điểm trên đao bần. Trong khi đó, Trầm Vụng Hương Phai của Dương Tử cũng chỉ được 5.9 điểm trên đao bần. Đa số cư dân mạng đều cho rằng 6.2 không phải điểm số quá cao nhưng đúng với những gì Trường Nguyệt Tẩn Minh mang lại. Dự án tiên hiệp của Bạch Lộc và La Vân Hy được đánh giá cao trong khoản kỹ xảo, tạo hình của dàn diễn viên. Bên cạnh đó nhan sắc nhân vật từ chính đến phụ đều làm hài lòng người xem. Tuy nhiên, bên cạnh đó vẫn còn có những điểm trừ như nam chính La Vân Hy quá gầy, cặp đôi chính không có chemistry,
couple phụ quá mờ nhạt. Đến nay, Trường Nguyệt Tẩn Minh đã đi được nửa đường, nhiều khán giả hy vọng phim có thể lấy được nhiều thiện cảm hơn của khán giả ở nửa sau. Cung Tuấn công khai tỏ tình cùng Dương Mịch khiến fan couple chèo thuyền, mỏi tay. Dương Mịch bị chính fan lên tiếng trách mắng vì bỏ bê việc quay phim. Cung Tuấn bất ngờ có hành động công khai với Dương Mịch. Sau thành công của Sơn Hà Lệnh, Cung Tuấn trở thành một trong những nam diễn viên đắt giá của Cbiz. Sở hữu ngoại hình điển trai, diễn xuất tốt, anh chàng liên tục được mời đóng chính trong loạt phim được đầu tư lớn. Đặc biệt, Cung Tuấn còn hợp tác cùng hai nữ đỉnh lưu lượng đình đám Cbiz là Dương Mịch và Địch Lệ Nhiệt Ba. Một trong những dự án phim đang được mong đợi nhất của Cung Tuấn chính là Hồ Yêu Tiểu Hồng Nương hợp tác cùng Dương Mịch. Phim được đầu tư lớn, tạo hình đẹp lại thêm cốt truyện hấp dẫn nên càng thu hút khán giả hơn nữa. Mới đây, Cung Tuấn đã bất ngờ có hành động được cho là bày tỏ tình cảm với nữ chính Đồ Sơn Hồng Hồng do Dương Mịch đóng. Cụ thể, mới đây Cung Tuấn đã được mời tham gia chương trình thử thách cực hạn mùa 9. Xuất hiện trong chương trình, chàng Mỹ Nam Sơn Hà Lệnh có tạo hình hồ ly vừa điển trai lại vừa đáng yêu. Tạo hình này của chàng Mỹ Nam gợi nhớ đến bạn diễn Dương Mịch ở Hồ Yêu Tiểu Hồng Nương. Ngay khi thấy những tạo hình đáng yêu này của Cung Tuấn, fan couple của cặp đôi chính Hồ Yêu Tiểu Hồng Nương đã được fan đẩy thuyền nhiệt tình. Dù nhỏ hơn đàn chị 6 tuổi, thế nhưng với lợi thế ngoại hình cao hớn, điển trai, khán giả kỳ vọng anh chàng sẽ tạo chemistry tốt. Không những vậy, những phân cảnh tương tác ở hậu trường của cặp chị em này cũng được khen ngợi rất nhiều. Tạo hình này nhớ đến Đồ Sơn Hồng Hồng của Dương Mịch này. Mong phim sớm lên sóng quá, này có tính là tỏ tình công khai không? Trời ơi, mong Hồ Yêu Tiểu Hồng Nương sớm chiếu, là một số bình luận của netizen. Hiện Hồ Yêu Tiểu Hồng Nương đã hoàn thành xong toàn bộ cảnh quay, khán giả hy vọng dự án này có thể lên sóng trong năm 2023. Gần đây, Dương Mịch hiện đang là cái tên được nhắc đến rất nhiều trên các diễn đàn mạng. Bên cạnh Triệu Lệ Dĩnh, Dương Mịch được biết đến là một trong những mỹ nhân nổi bật nhất lứa tiểu hoa 85 trong Cbiz. Trong vài năm trở lại đây, mỹ nhân họ Dương bị nhận xét là đi xuống cả về tài nguyên phim ảnh lẫn diễn xuất. So với Triệu Lệ Dĩnh, Dương Mịch đang ngày càng thụt lùi khiến địa vị dần bị lung lay. Thế nhưng, việc trở thành nữ chính của dự án phim Cáp Nhĩ Tân 1944 đã giúp cô nàng dần lấy lại niềm tin của khán giả. Khi fan đang hài lòng với việc Dương Mịch nhận được một miếng bánh ngon như Cáp Nhĩ Tân 1944 thì lại bị dội một gáo nước lạnh. Theo đó, có thông tin cho biết Dương Mịch vừa vào đoàn phim mới đã xin nghỉ phép để ghi hình cho show Trốn Thoát Khỏi Mật Thất. Các fan đều tỏ ý bất bình và cho rằng Dương Mịch nên tập trung vào việc đóng phim. Có ý kiến cho rằng lâu lắm rồi Dương Mịch mới nhận được một dự án chính kịch chất lượng như Cáp Nhĩ Tân 1944, cô nàng nên tập trung quay phim để lấy lại lòng tin của khán giả. Trước đó, việc tái xuất màn ảnh nhỏ của nàng Tiểu Hoa ở Cảm Ơn Bác Sĩ và nhất là Định Luật 80-20 của Tình Yêu đều không được đánh giá cao. So với hai dự án chuyển hình của Triệu Lệ Dĩnh là Gió Thổi Bán Hạ và Hạnh Phúc Đến Vạn Gia thì phim của Dương Mịch không được đánh giá cao bằng. Bên cạnh đó, có cư dân mạng cũng lên tiếng ném đá Dương Mịch vì không biết rút kinh nghiệm. Trước đó khi đảm nhận vai nữ chính ở Hồ Yêu Tiểu Hồng Nương, Dương Mịch cũng xin nghỉ phép để quay show tạp kỹ. Không may cô nàng đã bị thương ở mắt và gây ảnh hưởng lớn đến lịch trình quay phim của cả đoàn. Hành động xin nghỉ phép quay phim Cáp Nhĩ Tân 1944 để đi tham gia show tạp kỹ của Dương Mịch hiện không chỉ khiến fan mà còn nhiều dân mạng cảm thấy không hài lòng. Địch Lệ Nhiệt Ba bị bạn diễn bơ đẹp trong lễ khai máy phim mới, Dương Tử bất ngờ bị lôi vào cuộc. Dương Tử bị bạn thân tố chuyện trong nhà toàn dùng đồ hết hạn. Thái độ của nam chính Kim Thế Giai dành cho Địch Lệ Nhiệt Ba trong lễ khai máy phim mới gây tranh cãi. Sau một thời gian tạm dừng đóng phim để nghỉ ngơi, Địch Lệ Nhiệt Ba cách đây không lâu đã chính thức thông báo quay trở lại, đồng thời nhận lời đóng chính dự án Kiếm Sắc và Hoa Hồng, Lợi Kiếm Hoa Hồng. Trong buổi lễ khai máy diễn ra vào ngày 12 tháng 4 vừa qua, sự xa cách, lạnh nhạt, không một chút tương tác giữa nam chính Kim Thế Giai và Địch Lệ Nhiệt Ba ngay lập tức được dân tình chú ý tới, làm dấy lên những cuộc thảo luận cực sôi nổi. Mặc dù đứng cạnh nhau trên cùng một sân khấu, nhưng toàn bộ quá trình, khuôn mặt của Kim Thế Gia đều lạnh lùng, nhìn rất nghiêm túc, cũng không giao tiếp hay trò chuyện gì với bạn diễn cặp với mình là Địch Lệ Nhiệt Ba. Điều này vô tình đã làm cho bầu không khí trở nên khá khó xử khiến mỹ nhân Tân Cương cũng có đôi chút bối rối. Sau khi phần giới thiệu kết thúc, Địch Lệ Nhiệt Ba không nhìn Kim Thế Giai lấy một lần, mà vội vàng bước xuống sân khấu luôn. Ngay cả trong bức ảnh chụp tập thể, hai diễn viên vẫn giữ khoảng cách hết mức có thể. Trước thái độ này của cả hai, dân tình càng tỏ ra khó hiểu, tò mò nguyên nhân phía sau. Bên cạnh đó,
Có nhiều netizen còn chỉ ra rằng thái độ của Kim Thế Giai dành cho địch lệ nhiệt ba khác biệt hoàn toàn với Dương Tử. Kim Thế Giai và Dương Tử trước đó từng làm việc cùng nhau trong bộ Tình Yêu 199, phim cũng vừa mới đóng máy mới đây. Trong một số đoạn video hậu trường Tình Yêu 199, Kim Thế Giai rất tích cực bắt chuyện với Dương Tử trong thời gian nghỉ ngơi. Ngay cả khi mỹ nhân họ Dương đang ngồi trang điểm, nam diễn viên ở bên cạnh cũng trò chuyện với người đồng nghiệp cực say sưa, vui vẻ, cho thấy mối quan hệ của hai người khá tốt. Dương Tử được biết đến là một trong những đỉnh lưu lượng đình đám showbiz hiện nay, là một trong những ngôi sao nóng bỏng tay của làng giải trí Hoa ngữ, sở hữu lượng fan đông đảo, lại có mối quan hệ rất tốt với các đồng nghiệp cùng ngành. Bản thân Dương Tử cũng từng nhận được nhiều lời khen vì có nhân cách vàng. Ấy thế nhưng, mới đây, nữ diễn viên lại bị bạn bè bóc mẽ tật xấu khó bỏ. Cụ thể, theo lời của một người bạn, khi cô ấy đến nhà Dương Tử chơi, ngôi sao hương mật tựa khói sương đã mời uống bia hết hạn từ năm 2017. Sau khi uống xong và phát hiện ra chuyện này, Dương Tử lại tiếp tục mời bạn uống sữa chua để rửa ruột. Cũng coi như là một cách tạ lỗi, vậy mà sữa chua cũng đã hết hạn được một thời gian khá lâu. Chưa hết, người bạn này còn lên án, trong chiếc tủ lạnh của nhà Dương Tử có cả nước ngọt cận đếp, thứ duy nhất chưa hết hạn sử dụng và có thể miễn cưỡng uống được. Đáng nói, mặc dù bị bạn bè kể xấu, nhưng ngôi sao họ Dương vẫn vui vẻ chia sẻ lại câu chuyện trên vòng bạn bè của mình. Sự việc khiến người hâm mộ nàng Tiểu Hoa được fan dở khóc dở cười. Có nhiều người cho rằng, Dương Tử là Tiểu Hoa đang cực hot của showbiz nên lượng công việc rất nhiều, ít khi về nhà. Chính vì vậy nên trong nhà của cô nàng mới có những sản phẩm đã hết hạn từ lâu. Có lẽ chính Dương Tử cũng chẳng ngờ được nên mới mời bạn uống như vậy. Tuy nhiên rõ ràng đây là một thói quen không tốt và phải thay đổi. Bởi đã là đồ ăn, thức uống được đưa vào cơ thể mà lại hết hạn sử dụng thì sẽ rất có hại cho sức khỏe. Thời gian gần đây, Dương Tử liên tục ở trên phim trường. Trước là đảm nhận vai nữ chính ở Trường Tương Tư, sau lại đóng chính ở 199 Tình Yêu cùng Phạm Thừa Thừa. Có thể thấy thời gian đóng phim của nàng Tiểu Hoa rất dài. Được biết, sắp tới cô nàng sẽ gia nhập vào đoàn phim Thừa Hoang Ký cùng Hứa Khải. Hiện các fan đang mong đợi thông tin chính thức từ phía phòng làm việc của Dương Tử. Tranh cãi Mỹ Nam cổ trang nổi tiếng 10 năm qua, Vương Nhất Bác mất hút, Tiêu Chiến không phải trùm cuối, Cung Tuấn, Tiêu Chiến, Đặng Luân là những nam diễn viên cổ trang được bình chọn là nổi tiếng nhất 10 năm qua. Mới đây, cuộc bình chọn những nam chính cổ trang đẹp nhất 10 năm qua đang thu hút sự chú ý lớn của khán giả. Kết quả chung cuộc đã khiến nhiều người không khỏi bất ngờ. Theo đó, 8. Triệu Hữu Đình, vị trí thứ 8 thuộc về Mỹ Nam đẹp nhất thiên giới, Dạ Hoa do Triệu Hữu Đình thủ vai trong Tam Sinh Tam Thế Thập Lý Đào Hoa. Mặc dù nhận nhiều ý kiến trái chiều khi đoàn làm phim công bố dàn cast chính, song với thực lực của mình, Triệu Hữu Đình đã chứng minh rằng diễn xuất tốt hoàn toàn có thể khiến các cô gái phải mê mẩn. 7. Nhậm Gia Luân, đứng ngay trên một bậc ở vị trí thứ 7 là nhân vật Lục Dịch trong Cẩm Y Chi Hạ do Nhậm Gia Luân thủ vai. Không chỉ ghi điểm với tạo hình điển trai trong trang phục cẩm y vệ, mọi sắc thái biểu cảm của nhân vật này đều được Nhậm Gia Luân diễn tả một cách trọn vẹn, hài hòa. Thành công của vai diễn đã giúp Nhậm Gia Luân trở thành nam thần cổ trang trong lòng khán giả. 6. Hoắc Kiến Hoa, Bạch Tử Họa chắc chắn là một đại diện kinh điển của nam chính cổ trang trên màn ảnh. Ánh mắt lãnh đạm, lạnh lùng, thần thái cao ngạo, phi thường xa cách nhưng người xem vẫn dễ dàng nhìn ra tình yêu của vị sư phụ này dành cho Hoa Thiên Cốt. Hoắc Kiến Hoa đã nhận được rất nhiều sự yêu mến của công chúng qua nhân vật này. 5. Đặng Luân, không thể phủ nhận hương mật tựa khói sương đã giúp danh tiếng của Đặng Luân được thăng hạng rất nhiều. Ban đầu, anh chàng không được lòng khán giả. Tuy nhiên, bằng ngoại hình điển trai cộng với kỹ năng diễn xuất của mình, cư dân mạng đã hoàn toàn bị mê hoặc bởi sức hút đến từ nhân vật Hút Phượng. 4. Tiêu Chiến, sức hút từ vai diễn trong siêu phẩm cổ trang Trần Tình Lệnh đã giúp Tiêu Chiến trở thành ngôi sao hạng A của làng giải trí Hoa ngữ. Anh luôn được các fan dành nhiều lời khen ngợi với tạo hình thư sinh từ các nhân vật mình đóng. Thế nhưng, không thể phủ nhận rằng Ngụy Vô Tiện vẫn là nhân vật kinh điển bởi chính sự thành công thể hiện về ngoại hình, lẫn diễn xuất ấn tượng của Tiêu Chiến trong phim. 3. Vương Hạc Đệ, mùa hè năm 2022, Vương Hạc Đệ và Ngô Thư Hân đã khiến khán giả rần rần với dự án phim Thương Lan Quyết. Tạo hình đẹp mắt, tôn lên những ưu điểm trên gương mặt, cùng với sự cải thiện kỹ năng diễn xuất, Vương Hạc Đệ đã hoàn toàn chinh phục được những người theo dõi bộ phim này. Người hâm mộ thậm chí đã bị chìm đắm vào sự quyến rũ của Đông Phương Thanh Thương dù phim đã kết thúc rất lâu sau đó. 2. Trần Hiểu,
Trần Hiểu chắc chắn là cái tên không thể không kể tới khi nhắc đến những Mỹ Nam đóng phim cổ trang Hoa ngữ. Từ thời đảm nhận vai cao trạm trong Lục Trinh truyền kỳ, Trần Hiểu đã nhận được sự quan tâm lớn của khán giả. Chẳng phải ngẫu nhiên mà bộ phim do anh và Triệu Lệ Dĩnh đóng chính trở thành hiện tượng cổ trang năm 2013. Cho đến hiện tại, khán giả vẫn không thể quên được một cao trạm do nam diễn viên thể hiện. 1. Cung Tuấn. Vị trí được nhiều người bình chọn nhất đã thuộc về Cung Tuấn với vai diễn Ôn Khách Hành trong Sơn Hà Lệnh. Điều làm nên thành công của nhân vật này chính là sự vào vai thu hút của Cung Tuấn. Trang phục cổ trang của nam diễn viên trẻ trong phim cũng vô cùng đặc biệt. Không chỉ là vẻ ngoài thanh tú mà còn mang tới sự quyến rũ, mê hoặc lòng người.